Sự ra đi của cựu Ngoại trưởng Mỹ Colin Powell đã để lại nhiều sự tiếc thương cho người dân. Tuy nhiên, cái chết của ông cũng để lại một câu hỏi lớn rằng tại sao ông đã tiêm vaccine rồi mà vẫn mất vì biến chứng Covid-19? Liệu điều này có đồng nghĩa với vụ việc vaccine kém hiệu quả hay không? Một số chuyên gia y tế đã lên tiếng giải đáp câu hỏi này. Eo biển Đài Loan vẫn chưa thể hạ nhiệt khi mà Trung Quốc vẫn tiếp tục đưa máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo gần như mỗi ngày. Bên cạnh tăng cường thực hiện chiến thuật vùng xám, Trung Quốc cũng không ngừng nâng cấp vũ khí. Hết sức cảnh giác về điều này, Đài Loan tuyên bố đang rất chú ý đến sự phát triển quân sự của Bắc Kinh. Cùng lúc đó, một nhóm hacker bất ngờ tung hàng loạt hình ảnh nhạy cảm lên trang web chính phủ Trung Quốc. Đó là những hình ảnh gì? Tiếp tục mỉa mai môi trường Internet của Trung Quốc, tổ chức nhân quyền Freedom House cho rằng chỉ cách nhau 177 km nhưng tự do Internet giữa Đài Loan và Trung Quốc giống như ở hai hành tinh khác nhau. Các thông tin đáng chú ý khác, Myanmar thả hơn 5.600 tù nhân trước thềm hội nghị thượng đỉnh ASEAN. Thổ Nhĩ Kỳ triệu tập 10 đại sứ phương Tây vì can thiệp vào việc xét xử một doanh nhân. Ecuador ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc vì bạo lực gia tăng. EU cho rằng việc quay trở lại sử dụng than đá là một thảm họa cho môi trường. Kiếm từ thời thập tự chinh được tìm thấy dưới đáy Địa Trung Hải. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, theo CNN mới đây thì các chuyên gia và quan chức chính phủ Mỹ cho biết cái chết của cựu Ngoại trưởng Colin Powell do các biến chứng liên quan đến Covid-19 không gây ra bất kỳ một mối quan ngại nào về hiệu quả của vaccine phòng Covid-19, mà ngược lại trên thực tế, những người không được tiêm phòng có nguy cơ tử vong cao hơn gấp 11 lần so với những người đã tiêm. Theo cố vấn của Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ Ian Sams, một số người đang lợi dụng cái chết của cố Ngoại trưởng Colin Powell để bài trừ vaccine ngừa Covid-19. Hàng triệu người vẫn đang bị loại virus này tấn công mỗi ngày. Ông Sams cho rằng vaccine có thể ngăn chặn những biến chứng nặng. Vaccine Covid-19 cũng giống như nhiều loại vaccine khác, nó không thể có hiệu quả 100%, đặc biệt là ở người lớn tuổi và những người có bệnh lý nền phức tạp. Vào ngày 18 tháng 10, ông Colin Powell đã mất ở tuổi 84. Ông từng làm ngoại trưởng trong chính quyền cựu Tổng thống George Walker Bush. Trước đó nữa, ông từng nắm giữ vị trí Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân. Ông Powell có tiền sử bị ung thư máu. Đây là tình trạng suy giảm miễn dịch mà từ đầu các chuyên gia đã cảnh báo là có thể làm giảm hiệu quả vaccine, dù cho người bệnh có được tiêm mũi tăng cường. Ngoài ra, ông Powell cũng bị bệnh Parkinson, tình trạng thoái hóa thần kinh. Giáo sư y khoa Jonathan Reiner tại Đại học George Washington cho rằng cố Ngoại trưởng Powell năm nay đã ngoài 80 tuổi. Không những thế, ông còn mắc ung thư và tiến trình điều trị ung thư khiến ông ấy dễ bị tổn thương hơn. Ông đại diện cho nhóm dân số dễ bị tổn thương nhất tại nước Mỹ. Vào thứ Hai ngày 18 tháng 10, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND cho biết Trung Quốc đã đưa 2 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 9 trong tháng này. Đáp lại, Đài Loan điều động chiến đấu cơ để bay chặn, phát các cảnh báo vô tuyến và triển khai các hệ thống tên lửa để giám sát các máy bay của Trung Quốc. Theo Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND, vào ngày 18 tháng 10, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã đưa một máy bay kiểm soát và cảnh báo sớm trên không KJ-500 và một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 tiến vào góc Tây Nam của vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo. Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 10, Bắc Kinh đã gửi tổng cộng 149 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng của Đài Loan. 5 cuộc xâm nhập gần đây nhất là ngày 5, ngày 10, 16, 17 và 18 tháng 10 vào khu vực này cũng ghi nhận số lượng máy bay giảm đáng kể so với lần xâm nhập kỷ lục trước đó. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ Đài Loan. Hầu hết các lần xâm nhập đều diễn ra ở góc Tây Nam. Theo dữ liệu của MND, trong năm nay, máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong ADIZ Đài Loan 27 lần, vào tháng 9 14 lần, vào tháng 8 14 lần vào tháng 7. 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần vào tháng 2 và 27 lần trong tháng Giêng. Vào ngày 19 tháng 10, người đứng đầu Cơ quan Phòng vệ Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính cho biết rằng hòn đảo đang rất chú ý đến sự phát triển quân sự, cụ thể là các loại vũ khí mới của Bắc Kinh, và Đài Loan sẽ đưa ra các biện pháp đối phó với bất kỳ một vũ khí hoặc thiết bị mới nào của Trung Quốc.
Theo CNA, vào ngày 19 tháng 10, người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Khâu Quốc Chính đã có mặt tại cơ quan lập pháp để trả lời các câu hỏi liên quan đến ngân sách quốc gia năm 2022. Tại đây, khi được hỏi về việc Trung Quốc vừa mới tiết lộ phương tiện chiến đấu đổ bộ hoàn toàn mới THAAD-05 tại triển lãm hàng không và vũ trụ quốc tế Trung Quốc lần thứ 13 vào tháng 9, ông Khâu nói rằng nhiệm vụ chính của Đài Loan là thu thập và phân tích các loại vũ khí này. Về cuộc tập trận Thiên Long của lực lượng không quân Đài Loan mới đây, ông Khâu cho biết đây cũng chỉ là một trong nhiều cuộc tập trận mà cơ quan phòng vệ của hòn đảo tổ chức theo từng tháng, từng mùa, theo 6 tháng và theo từng năm. Đài Loan đã tổ chức cuộc tập trận Thiên Long vào thứ Hai, bao gồm các cuộc diễn tập cất cánh và hạ cánh trên đường cao tốc để xác minh khả năng sẵn sàng chiến đấu của lực lượng không quân, cũng như mô phỏng cuộc tấn công của kẻ thù vào sân bay Pingtung. Thông qua một loạt các hoạt động diễn tập, các phi công cũng sẽ được kiểm tra các kỹ năng tấn công không đối không và không đối đất, trong khi lực lượng dưới mặt đất sẽ được đánh giá về các khả năng chiến đấu. Theo Taiwan News, mới đây một nhóm hacker cũng đã xâm nhập vào một trang web của chính phủ Trung Quốc, sau đó đăng lên những hình ảnh khá nhạy cảm đối với Bắc Kinh, trong đó có cờ biểu ngữ độc lập của Đài Loan, hình ảnh bác sĩ Lý Văn Lượng, một trong 8 bác sĩ đầu tiên cảnh báo về bệnh viêm phổi do virus corona gây ra ở Vũ Hán, hay là Tang Man, người đứng chặn một đoàn xe tăng rời khỏi quảng trường Thiên An Môn vào năm 1989, cờ Tây Tạng và nhiều hình ảnh bị cấm khác ở Trung Quốc. Vào hôm thứ Hai 18 tháng 10, một đại diện của nhóm hacker Anonymous đã thông báo với Taiwan News rằng nhóm này đã xâm nhập vào trang web của mạng lưới thông tin hành chính dân sự Thanh Hải, trang web chính thức của Sở Dân sự tỉnh Thanh Hải, cơ quan thuộc Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đại diện của nhóm cho biết rằng họ đã đưa những hình ảnh nhạy cảm về Trung Quốc như cờ biểu ngữ độc lập Đài Loan, hình ảnh bác sĩ Lý Văn Lượng, một trong 8 bác sĩ đầu tiên cảnh báo về bệnh viêm phổi do virus corona gây ra ở Vũ Hán, Tang Man, người đứng đầu chặn một đoàn xe tăng rời khỏi quảng trường Thiên An Môn vào năm 1989, cờ Tây Tạng, v.v. vào máy chủ của sở thông qua hệ thống email dưới dạng tệp đính kèm. Các nhân viên của sở có thể xem được nếu các liên kết được chia sẻ công khai. Cùng ngày hôm đó, người dùng mạng xã hội Reddit đã tải lên 10 liên kết được lưu trữ đến các trang mà nhóm đã đăng lên trang web của Sở Dân sự Thanh Hải. Tiêu đề của bài đăng trên mạng xã hội là Anonymous một lần nữa tải lên một số tệp tin bao gồm cờ của Đài Loan vào một trang web khác của Trung Quốc, cụ thể là trang web chính thức của tỉnh Thanh Hải. Hiện tại, chính quyền Thanh Hải và chính phủ Trung Quốc vẫn chưa đưa ra bình luận gì về thông tin này. Theo báo cáo tự do trên môi trường Internet của tổ chức phi chính phủ Freedom House, Đài Loan nằm trong số 6 cái tên mới được đưa vào danh sách đứng vị trí thứ 5 trên thế giới về tự do Internet. Mặt khác, Trung Quốc đứng ở vị trí cuối cùng trong năm thứ 7 liên tiếp. Mới đây, Freedom House cũng đã tiếp tục đăng tải một infographic và chỉ ra rằng mặc dù Đài Loan và Trung Quốc chỉ cách nhau 177 km, nhưng các chính sách về tự do Internet của họ rất khác nhau, giống như là ở hai hành tinh khác nhau vậy. Hôm thứ Ba, tờ Diplomat đã đăng một biểu đồ của tổ chức phi chính phủ Freedom House cho thấy Trung Quốc chỉ đạt 10 trên 100 điểm về tự do Internet, trong khi Đài Loan đạt mốc ấn tượng 80 trên 100. Trước đó, Freedom House đã đăng tải infographic này trên Facebook và Twitter. Tổ chức này chỉ ra rằng mặc dù Đài Loan và Trung Quốc chỉ cách nhau 177 km, nhưng các chính sách về tự do Internet của họ rất khác nhau, giống như ở hai hành tinh khác nhau. Đài Loan có được vị trí ấn tượng này là nhờ thị trường Internet sôi động được hỗ trợ các nội dung có ý nghĩa và giá cả phải chăng. Cơ quan tư pháp độc lập bảo vệ quyền tự do ngôn luận cho người dùng. Đài Loan đạt điểm 80 trên tổng số tối đa 100, đứng đầu ở châu Á. Trên toàn thế giới, hòn đảo chỉ xếp sau Iceland 96, Estonia 94, Canada 87 và Costa Rica 87. Không giống như Trung Quốc, chính phủ ở Đài Loan không cố ý hạn chế kết nối và cơ sở hạ tầng Internet của hòn đảo này thuộc sở hữu của các công ty tư nhân. Freedom House ca ngợi các nhà lãnh đạo Đài Loan vì đã đối phó với những nỗ lực can thiệp của Trung Quốc bằng các quy định đổi mới và sự giám sát đối với công nghệ kỹ thuật số một cách dân chủ. Tổ chức này chỉ ra rằng tại Trung Quốc, người dùng phải liên tục chịu đựng các thông tin sai lệch và các cuộc tấn công mạng từ Trung Quốc, trong khi một số người bị truy tố hình sự và phạt vì các phát ngôn của mình trên mạng. Mới đây, trước thềm hội nghị thượng đỉnh ASEAN, chính quyền quân sự Myanmar đã tuyên bố thả hàng trăm tù nhân chính trị và hơn 5.000 người biểu tình. Trong số hàng trăm tù nhân chính trị được phóng thích khỏi nhà tù Insein ở thành phố Yangon, thì có phát ngôn viên đảng Liên đoàn Quốc gia vì Dân chủ NLD của cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi và diễn viên hài nổi tiếng Jagana, người bị bắt vào đầu tháng 4 vừa qua. Theo truyền thông địa phương, nhiều tù nhân chính trị gồm các nghị sĩ và nhà báo cũng được trả tự do tại các thị trấn Mandalay, Lazio, Metila và Meik.
Tuy nhiên, 11 trong số 38 người được thả ra khỏi nhà tù Mekhtila ở miền trung Myanmar đã bị bắt lại. Truyền hình nhà nước Myanmar sau đó thông báo hơn 5.600 người bị bắt hoặc truy nã vì liên quan các cuộc biểu tình chống đảo chính cũng sẽ được trả tự do theo lệnh ân xá vì lý do nhân đạo. Những người được phóng thích đoàn tụ với người thân đang bật khóc và hàng loạt xe buýt rời cổng sau của nhà tù. Những người trên xe nghiêng mình qua cửa sổ, vẫy tay chào đám đông tụ tập bên ngoài. Động thái phóng thích hàng loạt tù nhân của chính quyền quân sự Myanmar được cho là nhằm xây dựng lại hình ảnh quốc tế sau khi ASEAN thông báo không mời Thống tướng Min Aung Hlaing, lãnh đạo chính quyền quân sự Myanmar, dự hội nghị thượng đỉnh cuối tháng này. Trong một thông cáo chung vào ngày 18 tháng 10 vừa qua, Ấn Độ và Israel đã đồng ý nối lại các cuộc đàm phán về một hiệp định thương mại tự do từ tháng 11 với mục tiêu ký được thỏa thuận vào giữa năm 2022. Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ Jaishankar và người đồng cấp Israel Yair Lapid cho biết hai nước sẽ nối lại các cuộc đàm phán về một hiệp định thương mại tự do FTA từ tháng 11 với dự định ký kết vào năm 2022. Hai nước đã tổ chức vòng đàm phán đầu tiên về một FTA vào tháng 5 năm 2010, tuy nhiên đã bị trì hoãn cho đến nay. Đây là lần đầu tiên hai bên đưa ra thời hạn kết thúc hội đàm, thể hiện tính nghiêm túc của vấn đề. Sau cuộc gặp với ông Lapid tại Jerusalem, ông Jaishankar cho biết hai nước đang mong đợi hoàn tất thỏa thuận vào giữa năm sau. Ông Lapid cho biết FTA sẽ được hoàn tất nhanh nhất có thể vì lợi ích của cả hai bên. Israel đang tiếp tục chính sách mở rộng kết nối thương mại và nhận thấy ở Ấn Độ là một đồng minh rất quan trọng trong nhiều năm qua. Vào thứ Ba ngày 19 tháng 10 vừa qua, Nhật Bản đã bắt đầu ngày vận động chính thức đầu tiên trước cuộc tổng tuyển cử ngày 31 tháng 10. Theo kết quả của một cuộc thăm dò trên các phương tiện truyền thông cho thấy, sự ủng hộ dành cho đảng cầm quyền đã bị thu hẹp lại. Đây là một tin không mấy vui vẻ cho Thủ tướng vừa mới nhậm chức Fumio Kishida. Theo một cuộc thăm dò của đài truyền hình NHK được thực hiện vào cuối tuần qua, sự ủng hộ dành cho đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền ở mức 38,8%, giảm so với mức 41,2% của một tuần trước đó. Tỷ lệ ủng hộ dành cho Thủ tướng vừa mới nhậm chức Fumio Kishida cũng giảm 3 điểm phần trăm xuống 46%. Mặc dù đảng của ông vẫn có khả năng giữ vững quyền lực, các vấn đề quyết định được cho là then chốt trong cuộc bầu cử quan trọng sắp tới sẽ là phục hồi nền kinh tế và việc xử lý đại dịch COVID-19. Ông Kishida đã cam kết sẽ tìm cách giúp nền kinh tế quốc gia tăng trưởng mạnh mẽ trở lại, đồng thời ưu tiên xử lý đại dịch. Phe đối lập đã chỉ trích liên minh cầm quyền đã không cải thiện được sinh kế của người dân và bảo vệ họ khỏi đại dịch. Cuộc thăm dò của NHK cũng cho thấy số người trả lời chắc chắn sẽ đi bỏ phiếu, tăng 4 điểm phần trăm so với một tuần trước, với 56%. Tuy nhiên, đảng đối lập hàng đầu của LDP là đảng Dân Chủ Lập hiến Nhật Bản CDPG vẫn kém xa LDP về sự ủng hộ với 6,6%. Và cũng trong ngày 19 tháng 10 vừa qua, hãng thông tấn Anadolu cho biết rằng Thổ Nhĩ Kỳ đã triệu tập đại sứ của 10 quốc gia tại nước này sau khi các đại sứ quán này can thiệp vào việc xét xử công dân nước này. Cụ thể là chia sẻ thông tin kêu gọi một giải pháp công bằng và nhanh chóng với trường hợp của doanh nhân và nhà từ thiện Osman Kavala hiện bị Thổ Nhĩ Kỳ giam giữ đã 4 năm qua. Tại Thổ Nhĩ Kỳ, doanh nhân Kavala liên quan đến một vụ án phức tạp. Ông được tuyên trắng án năm ngoái với các cáo buộc liên quan đến các cuộc biểu tình trên toàn quốc vào năm 2013, nhưng phán quyết bị lật lại vào năm nay và bổ sung các cáo buộc trong một vụ án khác liên quan đến âm mưu đảo chính năm 2016. Các đại sứ quán từ 10 quốc gia cho rằng việc tiếp tục trì hoãn xét xử ông Kavala, trong đó có việc hợp nhất các vụ án khác lại và tạo ra các vụ án mới, sau khi tuyên bố trắng án trước đó, đã phủ bóng đen lên sự tôn trọng dân chủ, pháp quyền và tính minh bạch trong hệ thống tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ. Chúng tôi kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ nhanh chóng thả tự do cho ông Kavala. Ngay lập tức, Bộ trưởng Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ Süleyman Soylu khẳng định nước này là một quốc gia dân chủ về luật pháp. Việc các đại sứ đưa ra khuyến nghị và gợi ý cho cơ quan tư pháp trong một vụ án đang diễn ra là không thể chấp nhận được, và nước này đã lập tức triệu tập đại sứ của 10 nước này về hành vi can thiệp nội bộ này. Bộ trưởng Tư pháp Thổ Nhĩ Kỳ Abdulhamid Gül cho biết các nhà ngoại giao cần tôn trọng luật pháp nước sở tại. Tại Lebanon, hôm thứ Hai, thủ lĩnh phong trào Hồi giáo Hezbollah ông Seyyed Hassan Nasrallah cũng đã cho biết rằng vụ bạo lực ở thủ đô Beirut hồi tuần trước khiến cho 7 người Hồi giáo dòng Shia bị bắn chết là một diễn biến nguy hiểm, đánh dấu một giai đoạn mới trong chính trị nội bộ của đất nước. Trong phát biểu đầu tiên sau vụ bạo lực trên đường phố tồi tệ nhất trong hơn một thập kỷ, thủ lĩnh phong trào Hồi giáo Hezbollah, ông Seyyed Hassan Nasrallah đã kích đảng lực lượng cơ đốc giáo Lebanon LF và người đứng đầu tổ chức này là ông Shamir Gigi lặp lại cáo buộc rằng họ phải chịu trách nhiệm cho các vụ giết người này. Ông nói, chương trình nghị sự của đảng này thực sự đưa Lebanon vào một cuộc nội chiến, đồng thời nói thêm rằng phong trào của ông sẽ không bị lôi kéo vào một cuộc xung đột.
ông nhấn mạnh rằng Hezbollah có 100.000 chiến binh, nhưng chỉ ra rằng họ được tuyển dụng để bảo vệ Lebanon khỏi những kẻ thù bên ngoài, chứ không phải tham gia vào một cuộc nội chiến. Ông Nasrallah cho biết Hezbollah đã trở thành một trong những phong trào quyền lực nhất trong nền chính trị Lebanon. Tại khu vực Trung Mỹ, vào ngày 18 tháng 10 vừa qua, Tổng thống Ecuador Guillermo Lasso cũng đã ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc để tạo điều kiện cho các chiến dịch ngăn chặn bạo lực liên quan đến hoạt động buôn lậu chất cấm đang rất căng thẳng ở nước này, đồng thời huy động cảnh sát và quân đội tuần tra trên tất cả các đường phố của đất nước. Tổng thống Ecuador Guillermo Lasso đã ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc, có hiệu lực ngay lập tức để huy động cảnh sát và quân đội tuần tra, ngăn chặn mọi hành vi buôn lậu chất cấm trên tất cả các đường phố của nước này. Tổng thống Lasso cũng cảnh báo, trong những năm gần đây, Ecuador đã dần đi từ quốc gia điểm nóng về buôn lậu đến điểm nóng về tiêu thụ chất cấm. Trước đó, Ecuador cũng đã ban bố lệnh tình trạng khẩn cấp trong 60 ngày để ứng phó với tình trạng bạo loạn trong các nhà tù, cho phép huy động 3.600 binh lính quân đội và cảnh sát để tuần tra tại 65 nhà tù trên cả nước. Bên cạnh đó, thì ông Lasso đã chỉ định Bộ trưởng Quốc phòng mới trong bối cảnh tình trạng bạo lực gia tăng. Theo đó, Đại tá về hưu Luis Hernandez đã được chỉ định thay thế ông Fernando Donoso giữ chức vụ này trong thời điểm mà Tổng thống Lasso cho rằng an ninh công cộng tại quốc gia Nam Mỹ có nhiều bất ổn. Tay vợt số 1 thế giới Novak Djokovic có nhiều khả năng sẽ không tham dự giải Úc mở rộng vào đầu năm sau do những quy định khắt khe liên quan đến việc phòng chống Covid-19 mà ban tổ chức đưa ra. Trong cuộc phỏng vấn với truyền thông mới đây, tay vợt Novak Djokovic nói rằng tôi và quản lý vẫn đang theo dõi tình hình ở Úc. Việc có tham gia giải quần vợt Úc mở rộng hay không sẽ được quyết định trong vài tuần nữa. Ban tổ chức đang cố gắng để những người đã tiêm hay chưa tiêm phòng Covid-19 vẫn đủ điều kiện dự giải. Tôi không chắc mình sẽ tham gia. Tay vợt số 1 thế giới từ chối tiết lộ tình trạng tiêm phòng của bản thân. Anh cho rằng đó là vấn đề riêng tư. Theo kế hoạch, giải tennis Úc mở rộng sẽ được tổ chức ở Melbourne, thủ phủ bang Victoria, Úc. Tình hình dịch bệnh tại đây hiện đang diễn biến phức tạp. Trong tuyên bố gần đây, thủ hiến bang Victoria cho biết chỉ cho phép các tay vợt đã tiêm phòng được phép nhập cảnh và thi đấu ở Úc mở rộng. Ban tổ chức vẫn đang thảo luận với giới chức địa phương để các trường hợp chưa tiêm vaccine vẫn được thi đấu. Tay vợt số 1 thế giới Novak Djokovic hiện đang là người giữ kỷ lục toàn thắng 9 trận chung kết Úc mở rộng. Anh đang cùng giữ 20 giải Grand Slam với Roger Federer và Rafael Nadal, những người cũng bỏ ngỏ khả năng tham gia giải quần vợt Úc mở rộng vì chấn thương. Vừa qua, Cao ủy điều hành kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban vì một thỏa thuận xanh cho châu Âu, ông Frans Timmermans cho biết rằng việc một số quốc gia trên thế giới quay trở lại sử dụng than đá để ứng phó với cuộc khủng hoảng năng lượng hiện nay là một bước đi không thông minh, thậm chí là còn có thể gây ra thêm thảm họa cho môi trường. Qua đó, theo ông Timmermans cho lời khuyên rằng thế giới nên chuyển đổi sang năng lượng tái tạo. Sau đại dịch, rất nhiều ngành công nghiệp đã bắt đầu vực dậy bằng cách tăng cường sản xuất trở lại, dẫn đến sự gia tăng nhu cầu và giá năng lượng tăng vọt ở khắp mọi nơi. Cao ủy điều hành kiêm Phó Chủ tịch Ủy ban vì một thỏa thuận xanh cho châu Âu, ông Frans Timmermans cho biết trong chuyến thăm tới thủ đô Jakarta của Indonesia rằng sẽ là một thảm kịch nếu trong cuộc khủng hoảng này, thế giới lại bắt đầu đầu tư trở lại vào than đá. Đây là một loại năng lượng không có tương lai và cực kỳ ô nhiễm. Indonesia nằm trong 8 nước phát thải khí nhà kính lớn nhất thế giới, đang đặt mục tiêu đạt mức phát thải carbon ròng bằng không vào năm 2060 hoặc sớm hơn, trong đó có kế hoạch loại bỏ dần việc sử dụng các nhà máy nhiệt điện than. Mới đây, một số hạ nghị sĩ Mỹ đã cáo buộc các lãnh đạo cao cấp của Amazon, bao gồm cựu CEO Jeff Bezos, lừa dối Quốc hội Mỹ về cách mà Amazon sử dụng dữ liệu từ bên thứ ba bán hàng trên nền tảng này. Mới đây, một nhóm các nhà lập pháp của Mỹ bao gồm Chủ tịch Ủy ban Tư pháp Hạ viện Jerome Nadler và Chủ tịch Tiểu Ủy ban về chống độc quyền David Cicilline đã gửi một bức thư cho CEO của Amazon Andy Jassy. Trong đó, họ viện dẫn các thông tin đáng tin cậy gần đây mâu thuẫn trực tiếp với lời khai và tuyên bố của lãnh đạo Amazon trước Quốc hội về việc Amazon sử dụng dữ liệu từ bên thứ ba để bán hàng trên nền tảng này. Các nhà lập pháp cũng nói rằng sẽ cho Amazon cơ hội cuối cùng để cung cấp thông tin chứng nhận những lời khai và tuyên bố trước đó của đại diện Amazon trước Ủy ban Tư pháp Hạ viện. Dựa trên thông tin được Amazon cung cấp, Ủy ban Tư pháp sẽ xem xét có cần thiết đưa vấn đề này lên Bộ Tư pháp để mở một cuộc điều tra hình sự hay không. Trước đó, thì đại diện của Amazon, bao gồm cựu CEO Jeff Bezos, đã nói với Quốc hội Mỹ rằng tập đoàn này có chính sách chống sử dụng dữ liệu từ bên bán hàng độc lập nhằm cạnh tranh trực tiếp hoặc tạo ra sản phẩm mang tính cạnh tranh. Tuy nhiên, nhiều hãng truyền thông đã đưa ra thông tin cho rằng Amazon đã không làm đúng những điều này, hoặc ít nhất là nhân viên của họ đã tìm cách làm cho chính sách này trở nên vô dụng.
Nhà hoạt động Greta Thunberg mới đây cũng đã bất ngờ xuất hiện tại một đêm nhạc vì môi trường ở Thụy Điển. Cô gái trẻ đã thể hiện ca khúc Never Gonna Give You Up trên sân khấu với sự hò reo từ khán giả. Tại thủ đô Stockholm của Thụy Điển, đêm nhạc Climate Live được tổ chức vào cuối tuần qua với mục đích kêu gọi giới trẻ dành sự quan tâm nhiều hơn đối với các vấn đề về biến đổi khí hậu. Có mặt tại sự kiện, nhà hoạt động Greta Thunberg phô diễn giọng hát của mình với bản hit Never Gonna Give You Up của ca sĩ Chris Astley. Màn trình diễn hết mình của Thunberg đã làm khán giả vô cùng phấn khích và hò reo. Trên trang cá nhân của mình thì Chris Astley cũng chia sẻ đoạn video Thunberg biểu diễn kèm nội dung thật tuyệt vời. Đêm nhạc Climate Live vì môi trường diễn ra trước thềm hội nghị của Liên Hiệp Quốc về vấn đề môi trường COP26 dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tháng 11. Greta Thunberg sinh năm 2003 là một nhà hoạt động môi trường người Thụy Điển về biến đổi khí hậu. Năm 2019, cô nằm trong danh sách 100 người ảnh hưởng nhất thế giới của tạp chí Time. Cũng trong năm nay, Thunberg có bài diễn thuyết tại Hội nghị Thượng đỉnh Hành động vì môi trường của Liên Hiệp Quốc ở New York và được đề cử giải Nobel Hòa bình. Nữ diễn viên Angelina Jolie mới đây cũng đã thu hút giới truyền thông khi cùng 5 đứa con của mình xuất hiện trên thảm đỏ của buổi công chiếu phim Eternals tại Los Angeles của Mỹ. Hôm 18 tháng 10, bộ phim Eternals của Marvel đã tổ chức buổi ra mắt phim ở thành phố Los Angeles thuộc bang California của Mỹ. Xuất hiện trong sự kiện, nữ minh tinh Angelina Jolie cùng các con là Maddox, Zahara, Shiloh và cặp song sinh Vivian Knox đã thu hút mọi camera trên thảm đỏ. Bastien, con trai nuôi gốc Việt của nữ diễn viên, không xuất hiện cùng các anh em của mình. Angelina Jolie ấn tượng với váy cướp ngực màu đồng của nhà mốt Balmain cùng phụ kiện lạ mắt gắn ở cầm. Trong khi đó, thì các con của cô cũng khoác lên mình những bộ trang phục vest và các loại váy dạ hội. Chia sẻ với truyền thông, Angelina Jolie nói rằng Eternals là một dự án đặc biệt. Nữ diễn viên tiết lộ các con rất ủng hộ cô tham gia bộ phim siêu anh hùng và thích nhìn mẹ hóa thân vào các vai diễn mạnh mẽ như nhân vật Tena của cô trong phim. Eternals là bộ phim bom tấn mới nhất của Marvel do đạo diễn người Trung Quốc Chloe Zhao thực hiện, với kinh phí sản xuất lên đến 200 triệu đô la Mỹ. Ngoài nữ diễn viên Angelina Jolie, phim còn quy tụ nhiều ngôi sao Hollywood khác như là Richard Madden, Kit Harington và Gemma Chan. Eternals dự kiến công chiếu tại thị trường Mỹ từ ngày 5 tháng 11 tới đây. Trong một cuộc gặp với Đức Giáo hoàng Francis mới đây, Thủ tướng Pháp Jean Castex cũng đã tặng ông một món quà thú vị là một chiếc áo đấu của cầu thủ Lionel Messi đang thi đấu cho Paris Saint-Germain. Trong đó thì có cả chữ ký của huyền thoại người Argentina. Luôn công khai ngưỡng mộ Messi và từng ca ngợi tiền đạo người Argentina là một trong những cầu thủ xuất sắc nhất mọi thời đại. Ông cũng là một cổ động viên trung thành của câu lạc bộ San Lorenzo ở quê nhà. Một thanh kiếm được cho là của các binh lính trong những chiến dịch thập tự chinh trước đây vừa được tìm thấy dưới đáy Địa Trung Hải. Thanh kiếm này có thể đã có hàng nghìn tuổi và ẩn chứa nhiều giá trị về lịch sử. Theo cơ quan quản lý của vật Israel, đây là thanh kiếm thuộc sở hữu của một người lính thập tự chinh. Mặc dù bị che giấu bởi các sinh vật biển ở vùng biển của thành phố cảng Haifa, Israel, nhưng dòng chảy của nước đã làm cuốn trôi lớp cát bao phủ, vô tình làm lộ ra lưỡi kiếm, chuôi kiếm và tay cầm dài hàng mét. Thực sự thanh kiếm rất nặng, nó có kích thước lớn, được làm bằng sắt và khảm nhiều viên đá. Tôi đang tưởng tượng xem người lính đã sử dụng thanh kiếm như thế nào, trong khi anh ta cũng khoác lên mình chiếc áo giáp. Chắc hẳn người này phải có thể lực rất tốt. Theo các nhà khảo cổ, thanh kiếm khoảng 900 tuổi của vật này sẽ trưng bày sau khi được làm sạch và phục hồi. Trong lần xuất hiện mới đây nhất thì rapper Kanye West đã khiến cho nhiều người phải chú ý khi xuất hiện với chiếc mặt nạ kỳ lạ mang thiên hướng kinh dị trên đường phố. Với chiếc mặt nạ đầu trọc màu xanh nhạt kỳ quái cùng bộ đồ đen của Balenciaga gồm áo khoác da, quần jean mài, ủng cao su và túi đeo chéo, nhiều người khó có thể nhận ra đây là Kanye West. Nam rapper đã xuất hiện với vẻ ngoài kín mít kỳ quái này khi rời khỏi sân bay JFK, New York của Mỹ hôm 18 tháng 10 vừa qua. Kanye West thường được biết đến là người thích dùng mặt nạ trùm kín đầu. Anh sử dụng loại phụ kiện này trong suốt chuyến lưu diễn Jesus vào năm 2013 hay buổi nghe thử album Donda. Nam nghệ sĩ 44 tuổi cũng che mặt bằng mặt nạ vải khi dự tuần lễ thời trang Paris vào tháng 7 vừa qua. Sinh năm 1977 tại Atlanta và lớn lên ở Chicago, Mỹ, Kanye West bắt đầu sự nghiệp ca hát từ năm 1996. Anh nhanh chóng nổi tiếng và trở thành một trong những nghệ sĩ thành công nhất của thế kỷ 21. Bên cạnh ca hát, nam rapper còn thành công ở lĩnh vực thời trang. Theo tờ Bloomberg, khối tài sản ròng của Kanye West hiện là khoảng 6,6 tỷ đô la Mỹ.
Một cặp đôi ở bang Kerala của Ấn Độ mới đây cũng đã trải qua những kỷ niệm đáng nhớ. Có 102 trong ngày cưới của mình, họ vượt qua dòng nước lũ đục ngầu bằng một chiếc nồi nhôm lớn để có thể đến địa điểm tổ chức đám cưới. Hình ảnh này được ghi lại trong đám cưới hôm 17 tháng 10 vừa qua của chú rể Akash và cô dâu Aishwarya. Họ đến từ làng Thalavadi thuộc bang Kerala của Ấn Độ. Mặc dù khắp nơi ở bang này đang chìm sâu trong ngập lụt sau những trận mưa lớn, nhưng cặp vợ chồng vẫn quyết định không để lỡ ngày trọng đại của mình. Để vượt qua dòng nước lũ đến với ngôi đền làm nghi lễ, cặp vợ chồng mặc lễ phục màu đỏ phải ngồi trên chiếc nồi nhôm lớn và được 3 người đàn ông hộ tống. Theo nguồn tin, thì cặp vợ chồng đã mượn vật dụng này từ một ngôi đền khác trong làng. Cô dâu Aishwarya hớm hỉnh chia sẻ, "Chúng tôi không bao giờ hình dung đám cưới của mình sẽ diễn ra theo cách này." Theo chia sẻ của cặp vợ chồng mới cưới, ngày trọng đại của họ được tổ chức với số ít người thân tham dự. Tuy nhiên, không vì thế mà họ cảm thấy buồn. Họ cho biết bản thân rất vui khi hình ảnh của họ thu hút được lượng lớn người quan tâm trên mạng xã hội. Trong thời gian gần đây, tình trạng mưa lớn kéo dài đã gây lở đất, lũ lụt nghiêm trọng ở nhiều khu vực thuộc bang Kerala của miền Nam Ấn Độ. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.